2 con. Mày ra đây. Thế con này bị trôi ra ngoài rồi. Một con này phải gần cân. 6-7 nạ. Đánh cá rô lên anh em nhá. Ui, 3 rô. Ui. Rô lên trận đầu mùa 4 rô. Rô này, béo chưa? Yeah, trận mưa đầu mùa đấy. Đây này anh em. Trời mưa chất lượng video hơi kém anh em nhé. Có rô nên đánh là ngon rồi. Tưởng hôm nay không có nữa. Ui, phèo. Đồ này ăn mới chất này anh em. Chạy đâu con sâu này. Đó. Chạy đâu con sâu này. Nửa cân. Xem kích giật khỏe không nữa. Kích éo giật này. Kích giật yếu lắm anh em, không biết làm sao luôn. Chắc là bình hết điện. Có cá lên chưa lên cao. Vừa mưa xong.
Mạnh Hà. Chạy à. Vô này. Phê không anh em? Vô cổng. Cái nỗ cổng này nó nhiều cá này. Ở dưới sông nó lên. Ôi, người ta bít như này. Vừa béo ghê. Rất nhiều cá ở một phát kích này, 4 con. Thằng này này. Được không anh em? Đó. Đây một thằng nữa này. Rô này. 2 rô. Mình quẩn trong túi bóng không ra được. Rô này mới có hồn đánh sướng. Mầm khoai. Hình như ở đây có cá. Phi
Tùy họ trồng thảo bẹ khoai này hơi lắm tiền đấy mọi người ạ.